Nếu con người phát hiện ra dù chỉ là dạng sống đơn giản nhất trên sao Hỏa, thì đó cũng sẽ là một tin xấu mang tính hủy diệt đối với nhân loại, bởi đôi khi không có tin tức lại chính là tin tốt. Đây là quan điểm do triết gia Nick Bostrom của Đại học Oxford đưa ra. Nếu sự sống có thể tự xuất hiện 2 lần độc lập ngay trong hệ mặt trời, thế nhưng chúng ta lại không tìm thấy bất kỳ dấu vết nào của nền văn minh cấp cao, thì điều đó có nghĩa là hầu hết mọi nền văn minh đều bị bộ lọc lớn loại bỏ trước khi phát triển đến cấp độ cao, và điều này chính là minh chứng cho sự tàn khốc của bộ lọc lớn. Nếu sự sống sinh ra vốn không hiếm, thì ngưỡng để vượt qua và duy trì nền văn minh có lẽ càng cao hơn. Điều đó lại càng cho thấy việc trái đất vượt qua được mọi rào cản ấy quý giá đến mức nào. Và điều này dẫn đến một khả năng khác. Sự sống trên trái đất có thể thật sự cô độc trong vũ trụ. Xin chào, người trái đất. Tôi là Nunsic. Tiếp theo đây, chúng ta hãy cùng bàn về giả thuyết trái đất hiếm, hành tinh cô độc nhất trong vũ trụ. Carl Sagan từng nói, thiên văn học là một trải nghiệm khiêm nhường và giúp con người trưởng thành. Cho đến nay, chúng ta đã tìm kiếm hàng chục năm, nhưng vẫn chưa có bất kỳ tín hiệu vô tuyến rõ ràng nào chứng minh sự tồn tại của sự sống ngoài trái đất. Trong hàng nghìn ngoại hành tinh mà chúng ta phát hiện được, không một hành tinh nào cho thấy thành phần có thể tồn tại sự sống. Nhưng những con số thì không biết nói dối. Vũ trụ chứa hàng tỷ ngôi sao, và mỗi ngôi sao đều có thể sở hữu hệ hành tinh riêng của mình. Nếu nói rằng trong toàn bộ vũ trụ chỉ có trái đất có sự sống, thì điều đó hoàn toàn phi lý. Chẳng lẽ điều kiện để nuôi dưỡng sự sống lại khắc nghiệt đến mức chỉ có trái đất mới đủ khả năng để sự sống tồn tại đủ lâu và tiến hóa thành sinh vật có trí tuệ? Đó chính là trọng tâm của giả thuyết trái đất hiếm. Chúng ta đều biết vũ trụ rộng lớn đến mức nào, với số lượng sao khổng lồ đến choáng ngợp. Dù xác suất để sự sống hình thành có nhỏ đến đâu, về mặt lý thuyết thì cũng phải có vô số nền văn minh tồn tại trong vũ trụ. Thế nhưng, chúng ta lại chẳng tìm thấy lấy một manh mối nào. Vì sao lại như vậy? Câu hỏi tất cả họ đang ở đâu mà Enrico Fermi từng đặt ra đã trở thành bí ẩn lớn nhất suốt hơn một thế kỷ, nghịch lý Fermi. Có hàng triệu lời giải thích cho nghịch lý này, từ giả thuyết siêu kẻ săn mồi tiêu diệt các nền văn minh khác cho đến giả thuyết vườn thú thiên hà, nơi chúng ta bị người ngoài hành tinh quan sát. Nhưng nếu muốn nghiêm túc tìm hiểu vấn đề này thì phải bắt đầu từ câu trả lời đơn giản nhất. Chúng ta chưa tìm thấy người ngoài hành tinh bởi vì họ có thể không hề tồn tại. Trong lĩnh vực sinh học vũ trụ, chúng ta chỉ có một mẫu duy nhất, sự sống trên trái đất. Mọi dạng sống mà chúng ta biết đều dựa trên ADN, carbon và nước. Nhưng trong vũ trụ, có thể tồn tại những dạng sống hoàn toàn vượt ra ngoài định nghĩa của chúng ta. Vì thế, chúng ta chỉ có thể lấy trái đất làm chuẩn tham chiếu. Sự sống trên trái đất thật ra xuất hiện khá sớm, chỉ vài trăm triệu năm sau khi hành tinh hình thành đã có sinh vật đơn bào. Đó là những cỗ máy hữu cơ có khả năng tự sao chép, nhưng chúng duy trì trạng thái đó suốt hơn 2 tỷ năm. Mãi đến khi sinh vật nhân chuẩn xuất hiện, những tế bào có cấu trúc phức tạp và các bào quan đảm nhiệm chức năng riêng biệt như nhân tế bào và tí thể mới đánh dấu bước tiến hóa lớn đầu tiên, và chỉ riêng bước ngoặt đó đã mất hơn 2 tỷ năm. Khoảng 600 triệu năm trước, các sinh vật đa bào đã xuất hiện. Điều này có nghĩa là trong 87% thời gian tồn tại của sự sống trên trái đất, nó chỉ ở dạng sinh vật đơn bào đơn giản. Phải mất đến 3,9 tỷ năm, sự sống mới hoàn thành bước nhảy vào đó. Nhưng điều xảy ra sau đó lại vô cùng kỳ diệu. Khoảng 540 triệu năm trước, tức chỉ 60 triệu năm sau khi sinh vật đa bào xuất hiện, đã diễn ra vụ nổ sự sống kỳ Cambrian. Hàng trăm triệu loài sinh vật khác nhau tràn ngập trong đại dương. Thực vật và động vật đồng loạt xuất hiện. Tất cả các loài sinh vật trên trái đất ngày nay đều có thể truy ngược nguồn gốc với những sinh vật xuất hiện trong thời kỳ đó. Hãy tưởng tượng, sau 4 tỷ năm tĩnh lặng, sự sống đột nhiên bùng nổ tiến hóa với tốc độ chóng mặt. Khi người ta nói về thuyết bộ lọc lớn, thì bước chuyển từ đơn bào sang đa bào chính là một trong những bộ lọc lớn nhất mà sự sống phải vượt qua. Vậy bước đó hiếm đến mức nào? Một hành tinh cần giữ môi trường ổn định đến mức nào để sau 4 tỷ năm có thể hoàn thành được bước tiến hóa này? Câu hỏi ấy khiến rất nhiều nhà khoa học phải suy ngẫm. Nếu như chúng ta thật sự cô độc thì sao? Nếu điều kiện để hình thành sự sống thông minh khắt khe đến mức chỉ có thể xảy ra trên trái đất thì sao? Nếu đúng là như vậy thì những điều kiện đó rốt cuộc là gì? Hãy quay ngược thời gian trở lại năm 2000. Peter Ward và Donald Brownlee trong cuốn sách của họ Trái đất hiếm, vì sao sự sống phức tạp lại hiếm hoi trong vũ trụ đã đưa ra giả thuyết này. Lý thuyết đó được gọi là giả thuyết trái đất hiếm. Giả thuyết này nêu rõ 5 yếu tố cốt lõi cùng 3 nhóm điều kiện bổ sung then chốt. Thứ nhất, vị trí của chúng ta trong ngân hà, vùng sống được của thiên hà. Chúng ta đều quen thuộc với vùng sống được quanh các ngôi sao, nơi hành tinh nằm ở khoảng cách vừa đủ để nước tồn tại ở dạng lỏng. Nhưng có thể còn tồn tại cả vùng sống được trong phạm vi thiên hà.
và trái đất của chúng ta lại nằm chính giữa khu vực đó. Dải ngân hà là một thiên hà có kích thước khá lớn trong vũ trụ. Trong suốt một thời gian dài, người ta từng cho rằng sự sống có khả năng xuất hiện nhiều hơn ở gần trung tâm thiên hà vì khu vực đó có hoạt động sao cực kỳ sôi động. Nhưng vấn đề là những hoạt động đó cũng tạo ra lượng bức xạ khổng lồ. Hình ảnh chụp từ kính viễn vọng Hubble cho thấy trung tâm thiên hà Andromeda là một lò phản ứng vũ trụ gồm các ngôi sao khổng lồ, các vụ nổ siêu tân tinh, các vụ bùng nổ tia gamma và cả hố đen siêu lớn. Tất cả những hiện tượng đó đều phát ra lượng bức xạ khổng lồ, có thể khiến các hành tinh xung quanh trở nên vô cùng khắc nghiệt, khó có sự sống. Nói cách khác, sống ở đó thì gần như chẳng bao giờ có đêm tối thật sự. Còn chúng ta thì ở cách rất xa trung tâm ngân hà, nằm giữa hai nhánh xoắn ốc của dải thiên hà. Vị trí này giúp trái đất tránh xa sự hỗn loạn của các vùng hình thành sao, đồng thời vẫn có thể hưởng lợi từ các nguyên tố nặng được tạo ra trong các vụ nổ siêu tân tinh. Thêm vào đó, mật độ sao tại khu vực này khá thấp, giảm đáng kể khả năng các ngôi sao khác tiến lại gần và làm xáo trộn quỹ đạo của chúng ta bằng lực hấp dẫn. Phải chăng chúng ta thật sự đang ở trong vùng sống được của dải ngân hà? Nếu đó là điều kiện bắt buộc để sự sống tồn tại, thì đa số các ngôi sao trong dải ngân hà sẽ bị loại ngay từ đầu. 2. Kiểu sao của mặt trời. Mặt trời ổn định thuộc nhóm sao dãy chính loại G2V. Điều này có nghĩa là nó có thể duy trì trạng thái ổn định suốt một thời gian rất dài. Kích thước và nhiệt độ của nó cũng vừa vặn để sự sống có thể tồn tại. Những ngôi sao lớn hơn và nóng hơn tuy cũng có vùng sống được, nhưng phát ra lượng tia cực tím khổng lồ có thể làm ion hóa khí quyển của các hành tinh. Còn các sao lùn đỏ nhỏ hơn thì buộc hành tinh phải ở rất gần mới nằm trong vùng sống được, dẫn đến hiện tượng khóa thủy triều, gây bất lợi cho sự sống. Ngay cả các sao hoàn toàn giống mặt trời cũng có những giới hạn về thời gian. Ở giai đoạn đầu hình thành, sao hoạt động dữ dội hơn, độ sáng và cường độ biến thiên mạnh. Sau đó mới bước vào một giai đoạn ổn định kéo dài và cuối cùng trở thành sao khổng lồ đỏ. Chính giai đoạn ổn định ở giữa này mới là thời kỳ vàng cho sự sống. May mắn thay, giai đoạn ấy kéo dài hàng tỷ năm. Thế nhưng ngay cả như vậy, khi loại bỏ các sao thuộc vùng hoạt động dày đặc trong thiên hà, các sao không thuộc kiểu như mặt trời, cùng những sao quá non trẻ hoặc quá già, thì số sao còn lại có thể nuôi dưỡng sự sống đã ít ỏi đến đáng ngại. Và đó mới chỉ là khởi đầu. 3. Cấu trúc hệ mặt trời, cấu hình hành tinh độc đáo. Sau khi tìm được ngôi sao phù hợp, chúng ta còn cần một hành tinh phù hợp, và nó phải nằm trong vùng sống được quanh sao mẹ, tức là một hành tinh đá. Hệ mặt trời của chúng ta có 4 hành tinh đá phía trong và 4 hành tinh khí khổng lồ. Chúng ta từng cho rằng đó là cấu hình chuẩn. Vật chất đá có mật độ lớn nên tụ lại gần trung tâm hệ, còn các hành tinh khí khổng lồ hình thành ở xa hơn. Vì vậy khi bắt đầu tìm ngoại hành tinh, chúng ta tưởng sẽ thấy mô hình tương tự, nhưng thực tế không phải vậy. Nhóm của Laurent Weiss tại Đại học Montreal đã dùng dữ liệu từ kính viễn vọng không gian Kepler nghiên cứu 355 ngôi sao và 909 hành tinh quay quanh chúng. Họ phát hiện rằng đa số các ngoại hành tinh có kích thước khá đồng đều và sắp xếp rất đều đặn. Còn hệ mặt trời của chúng ta thì hoàn toàn khác. Từ sao thủy, gần cỡ mặt trăng cho đến sao mộc lớn gấp 1000 lần trái đất. Khoảng cách giữa sao thổ và sao mộc gần tương đương khoảng cách từ sao mộc đến mặt trời. Còn khoảng cách từ sao thiên vương đến sao thổ lại xấp xỉ khoảng cách từ sao thổ đến mặt trời. Càng ra xa, khoảng cách giữa các hành tinh gần như tăng theo cấp số mũ. Sự khác biệt cực đoan về kích thước và khoảng cách ấy khiến hệ mặt trời trở thành một kẻ dị biệt. Điều đó buộc chúng ta phải nhìn lại quá trình hình thành hệ mặt trời và lý do vì sao nó khác xa các hệ hành tinh mà chúng ta quan sát được. Thực tế, xét theo mô hình hành tinh quanh các sao khác, hệ mặt trời gần như là sự kết hợp của hai hệ, nội hệ mặt trời và ngoại hệ mặt trời. Và trong phần nội hệ ấy, trái đất lại nằm đúng vị trí thuận lợi nhất trong vùng sống được. Phải chăng cấu hình đặc biệt này là một trong những yếu tố cho phép trái đất nuôi dưỡng sự sống? Rất có thể là vậy. 4. Lá chắn sao mộc, máy hút bụi của hệ mặt trời. Vũ trụ đầy rẫy các tiểu hành tinh, sao chổi và cả những thiên thể liên sao mà chúng ta vừa mới phát hiện. Bất kỳ loại nào trong số đó cũng có thể va vào trái đất, phá vỡ môi trường ổn định cần thiết cho sự hình thành của sự sống. May mắn thay, sao mộc khổng lồ giống như một chiếc máy hút bụi liên sao, hấp thụ phần lớn các thiên thể kiểu này. Năm 1994, sao chổi Shoemaker-Levy 9 đã va chạm với sao mộc và kính viễn vọng Hubble đã ghi lại trọn vẹn cảnh tượng đó. Đó là một trong những khung cảnh ngoạn mục nhất mà tôi từng thấy. Vụ va chạm ấy để lại một vết sẹo to bằng cả trái đất trên bề mặt sao mộc, và đến năm 2009, người ta lại phát hiện thêm một dấu vết va chạm khác. Điều đó chứng minh rằng hiệu ứng hút bụi của sao mộc là hoàn toàn có thật. Thực tế,
Các nghiên cứu cho thấy sao Mộc chịu số lần va chạm từ sao chổi và tiểu hành tinh nhiều gấp 2.000 đến 8.000 lần so với trái đất. Nếu không có sự bảo vệ của sao Mộc, trái đất sẽ liên tục bị các thiên thể này tấn công. Vụ va chạm từng khiến khủng long tuyệt chủng. Nếu không có sao Mộc, có lẽ sẽ chỉ là chuyện thường ngày ở hành tinh này. Sự sống sẽ liên tục bị xóa sổ và chẳng bao giờ có cơ hội tiến hóa. Và sao Mộc cũng chỉ là một trong 4 hành tinh khí khổng lồ. Tất cả chúng cùng nhau tạo thành nhiều lớp lá chắn bảo vệ cho trái đất. 5. Vai trò của mặt trăng. Người bạn đồng hành giúp trái đất ổn định. Thật trớ trêu, vụ va chạm lớn nhất trong lịch sử trái đất lại chính là nguyên nhân tạo ra mặt trăng và cũng có thể là khởi đầu cho sự sống. Điều đáng nói là mặt trăng cực kỳ đặc biệt trong hệ mặt trời và có thể đã đóng vai trò quyết định trong sự ra đời của sự sống trên trái đất. Nó giúp ổn định trục tự quay của trái đất và còn tạo ra hiện tượng thủy triều, mà thủy triều có thể chính là yếu tố quan trọng cho sự hình thành của sự sống. Một số giả thuyết cho rằng sau khi nước trong các hồ thủy triều bốc hơi, các hợp chất hữu cơ được cô đặc lại và nơi đó có thể chính là nơi hình thành những tế bào tự sao chép đầu tiên. Nhưng vấn đề là hiện tượng này hiếm đến mức nào? Trong toàn bộ hệ mặt trời, chúng ta chưa từng thấy điều tương tự. Một số vệ tinh của sao Mộc và sao Thổ thậm chí còn lớn hơn cả mặt trăng, nhưng xét theo tỷ lệ giữa hành tinh và vệ tinh, không có cặp nào sánh được với trái đất và mặt trăng. Sao Hỏa cũng có vệ tinh, nhưng chúng giống tiểu hành tinh bị bắt giữ hơn. Còn sao Diêm Vương và Charon thì lại giống hai hành tinh lùn quay quanh nhau. Cách giải thích hợp lý nhất cho sự hình thành mặt trăng là một hành tinh có kích thước cỡ sao Hỏa va vào trái đất theo góc nghiêng, làm bật tung một phần vật chất và sau đó hình thành nên mặt trăng. Phân tích đá mặt trăng cũng củng cố giả thuyết này. Và sự kiện đó chỉ xảy ra duy nhất một lần trong hệ mặt trời. Cho đến nay, chúng ta vẫn chưa biết liệu quanh các ngôi sao khác có hiện tượng tương tự hay không. Mãi đến năm 2018, người ta mới xác nhận được ứng viên vệ tinh ngoài hệ mặt trời đầu tiên, và đó là một vệ tinh có kích thước tương đương sao Hải Vương quay quanh một hành tinh khí khổng lồ. 6. Các điều kiện then chốt khác. Từ trường mạnh. Trong hệ mặt trời, trái đất là hành tinh đá duy nhất có từ trường mạnh. Từ trường này được tạo ra bởi lõi sắt Niken dạng rắn và lỏng chuyển động trong lòng trái đất, hoạt động như một máy phát điện tự nhiên. Từ trường mạnh giúp bảo vệ trái đất khỏi bức xạ vũ trụ và gió mặt trời. Còn các hành tinh đá khác quanh những ngôi sao khác có từ trường mạnh hay không, đến nay chúng ta vẫn chưa thể biết được. Nhưng dựa trên tình hình của hệ mặt trời, không có lý do gì để cho rằng đó là hiện tượng phổ biến. Trái đất cũng là hành tinh duy nhất có hoạt động kiến tạo mảng. Phần lớn các hành tinh và vệ tinh đá đều có lớp đá nóng chảy bên dưới, nhưng chỉ trái đất có các mảng kiến tạo có vết nứt cho phép khí nóng thoát lên bầu khí quyển, khiến khí quyển dày đủ để duy trì sự sống. Lấy sao Hỏa làm ví dụ, dưới bề mặt của nó cũng có dung nham, nhưng nó chỉ phun trào ở cùng một vị trí, và điều đó tạo nên ngọn núi Olympus Mons khổng lồ. Trong khi đó, lớp vỏ trái đất luôn vận động và tái tạo liên tục. Các mảng kiến tạo chìm xuống, tan chảy, mang theo các phân tử hữu cơ từ sinh vật trên bề mặt, rồi lại được phun trào trở lại qua các khe nứt, góp phần tái tạo và tuần hoàn khoáng chất của đất, khiến đất đai màu mỡ hơn và tạo điều kiện thuận lợi cho sự sống phát triển. Cuối cùng là bầu khí quyển đặc biệt ban đầu của trái đất. Thời sơ khai, bầu khí quyển trái đất đầy độc tố, chứa methan, ammoniac, carbon monoxide và thậm chí cả axit hydrochloric. Rõ ràng đây không phải là nơi nghỉ dưỡng lý tưởng, nhưng chính sự pha trộn đặc biệt ấy lại có thể là nguyên liệu cho sự sống hình thành, và sự kết hợp hóa học như vậy có thể cực kỳ hiếm trên các hành tinh khác. Tóm lại, sự ra đời của sự sống thông minh trên trái đất phụ thuộc vào hàng loạt điều kiện đặc biệt hiếm hoi. Những điều kiện ấy đã tồn tại ngay từ ban đầu. Và vì quá quen thuộc với chúng ta thường lầm tưởng đó là những hiện tượng phổ biến. Nhưng khi việc khám phá vũ trụ ngày càng tiến sâu, chúng ta dần nhận ra rằng những điều kiện ấy thật ra không hề phổ biến, thậm chí có thể vô cùng hiếm hoi. Thực tế, chúng có thể độc nhất đến mức chỉ xuất hiện duy nhất một lần trong vũ trụ. Có thể chúng ta thật sự cô độc hoàn toàn giữa vũ trụ này. Đó là một ý nghĩ đầy cảnh tỉnh, và hiện tại chúng ta chưa có bằng chứng nào để bác bỏ nó. Tất nhiên, không phải ai cũng bi quan về giả thuyết này. Nhiều người phản biện giả thuyết trái đất hiếm, cho rằng đó là một cái nhìn quá lấy con người làm trung tâm. Như tôi đã nói trước đó, chúng ta chỉ có một mẫu sự sống, nhưng lại đi tìm những thứ giống với sự sống trên trái đất, trong khi vũ trụ có thể tồn tại những dạng sống vượt xa nhận thức hiện tại của chúng ta. Một khả năng khác là bản thân trái đất đã là một hành tinh khác thường. Biết đâu chính chúng ta mới là loài khác thường của vũ trụ. Với nhiều người, mấu chốt vẫn nằm ở những con số. Số lượng ngôi sao trong vũ trụ quá khổng lồ, khả năng chúng ta tồn tại một mình là cực kỳ nhỏ bé. Hãy nhìn bức ảnh trường sâu nổi tiếng do Hubble chụp.
Mỗi điểm sáng trong ảnh là một thiên hà đầy sao, và mỗi ngôi sao lại có thể sở hữu nhiều hành tinh. Dù xác suất có thấp đến mức khó tin, thì cũng không có nghĩa là không tồn tại. Cho rằng trong một vũ trụ bao la như vậy chưa từng nảy sinh sự sống là một suy nghĩ ngây thơ. Có thể vũ trụ không hề tràn ngập trí tuệ, và sự xuất hiện của trí tuệ trên trái đất chỉ như một cái chớp mắt trong lịch sử vũ trụ. Trái đất mất 4,6 tỷ năm mới sản sinh ra chúng ta, và liệu chúng ta còn tồn tại thêm 1 tỷ năm nữa hay không vẫn là ẩn số. Vì thế, có khả năng vũ trụ từng sản sinh ra hàng triệu nền trí tuệ, nhưng rồi tất cả cuối cùng cũng biến mất. Điều này có thể được lý giải bằng bộ lọc lớn. Cũng có thể, du hành liên sao về căn bản là bất khả thi vì khoảng cách quá xa xôi, hoặc lịch sử của dải ngân hà, thậm chí của cả vũ trụ giống như một chuỗi đèn màu chớp tắt. Sự sống xuất hiện ở những thời điểm khác nhau, nhưng chưa từng trùng nhau để gặp gỡ. Đó là lý do vì sao nếu chúng ta tìm thấy vi sinh vật trên các hành tinh khác trong hệ mặt trời, đó sẽ là một phát hiện vĩ đại nhưng đầy nghịch lý trong lịch sử loài người. Nó vừa lật đổ hoàn toàn hiểu biết của chúng ta về sự sống, chứng minh rằng sự sống không phải đặc quyền của trái đất, nhưng đồng thời cũng củng cố nỗi lo của Bostrom, sự sống nảy sinh vốn không hiếm. Điều hiếm hoi thật sự là một nền văn minh trí tuệ có thể vượt qua bộ lọc lớn và tồn tại đến ngày nay. Vậy theo bạn, liệu trái đất có phải là kẻ sống sót duy nhất vượt qua mọi ngưỡng cửa đó không? Hãy chia sẻ vũ trụ quan của bạn ở phần bình luận nhé! Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Gnostic duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.